Xin kính chào quý khán giả Nửa Vòng Chất TV. Thưa quý vị, lúc này đây tối 25 tháng 5 theo giờ California, Hoa Kỳ và đồng thời cũng là sáng Việt Nam 26 tháng 5. Chương trình này hiện tại đang phát hình trực tiếp trên các nền tảng mạng xã hội. Ngày hôm nay tâm điểm trong tuần, như mọi khi, chúng tôi kết nối cầu truyền hình đến điểm cầu Lido Sài Gòn, nơi có nhà báo Đỗ Dũng, người đang cộng tác cho báo Người Việt. Và ngày hôm nay, thưa quý vị, chúng tôi sẽ dành toàn bộ thời lượng để nói về chỉ một chủ đề duy nhất. Thưa quý vị, ngày hôm nay theo giờ Hoa Kỳ 25 tháng 5, Chủ nhật, trên trang nhất của The New York Times, một trong những tờ báo nổi tiếng của Hoa Kỳ và của thế giới, đã đăng một bài trên trang nhất với cái tiêu đề đó là Việt Nam vội vã xé đất để xây dự án sân góp của ông Trump. Và chúng ta sẽ thấy gì từ bài viết này, cũng như là chuyện liên quan đến đàm phán thuế quan có gì mới rất đáng chú ý, thưa quý vị. Trước khi đến với chủ đề này, quý vị với màn hình tôi sẽ quay trở lại ngay. Right here at home. Want a massage chair made from Texas? Call Tom Lee at LaRocco. LaRocco vinh dự được đài truyền hình lớn CBS đưa tin như là một hình ảnh tiêu biểu trong lĩnh vực Made in USA, và ghế massage vật lý trị liệu LaRocco là một ví dụ. Video này được chiếu trên 50 tiểu bang Hoa Kỳ trong chương trình Saturday Morning như là một thông điệp nhắn gửi rằng đến lúc chúng ta cần ủng hộ các sản phẩm sản xuất tại Hoa Kỳ cũng như ủng hộ người lao động Hoa Kỳ. Vâng, thưa anh, mới cách đây 2 ngày chúng ta đã nói cái chuyện mà The Economist, một trong những tờ báo nổi tiếng của Anh, đã đăng bài có hình ông Tô Lâm, Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam, đeo cái mắt kiếng có 2 ngôi sao vàng trên trang bìa của tờ báo này. Chưa dừng lại ở đó, giờ đây chúng ta thấy The New York Times trong 2 ngày 24 và 25 đăng 2 bài về Việt Nam, mà trong đó ngày 25, ngày hôm nay, lên trang bìa tờ báo giấy được phát hành khắp nước Mỹ. Thì thưa anh nghĩ sao về cái chuyện mà Việt Nam liên tục được nhắc trong những ngày qua như vậy? Xin chào anh. Anh Jared Phạm và chào khán giả Vòng Chất TV. Như tôi nói trong chương trình trước đó, Việt Nam bây giờ là cái tâm điểm chú ý của thế giới, đặc biệt là trong cái cuộc chiến thương mại giữa Hoa Kỳ và Trung Quốc. Cho nên báo chí Mỹ họ chú ý Việt Nam rất là nhiều. Và lại Việt Nam lại là cái quốc gia mà bị đánh thuế, một trong 3 quốc gia đánh thuế nặng nhất, với cái biểu thuế là 46%. Thành thử ra người ta chú ý xem là Việt Nam sẽ thương thuyết cái này như thế nào, bởi vì như chúng ta nói kỳ trước, Việt Nam bị kẹt giữa Trung Quốc và Hoa Kỳ. Thành ra ông Tô Lâm là Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam, như cái bài báo của tạp chí The Economist viết, là tìm cách thoát ra hai cái quốc gia này và đi tìm những người bạn mới. Thì đó là cái câu chuyện mà kỳ trước đã nói. Thì ngày hôm nay đó là coi như tờ New York Times họ chú ý đầu tiên hết đó. Anh có thể cho qua coi cái bài mà ngày 24 với cái tựa đề là Trung Quốc coi như ảnh hưởng như thế nào đó, Trung Quốc đứng ở giữa cản đường như thế nào trong cái chuyện mà đàm phán giữa Việt Nam và Mỹ. Thế giờ cái tựa đề đó thì họ trong cái bài viết này họ đề cập đến là hàng hóa của Trung Quốc vẫn tiếp tục tràn qua Việt Nam, đặc biệt là cái công ty Shein. Công ty Shein là công ty bán hàng thời trang, và gần đây họ đã mướn một số nhà kho ở tại Sài Gòn và ở tại Long An, và họ mướn tất cả 2.000 công nhân để mà coi như là gói ghém đồ đạc để xuất cảng sang bên Mỹ, cho thấy rằng là cái việc mà hàng hóa của Trung Quốc qua Việt Nam vẫn chưa có ngừng. Và trước đây thì trong bài báo này cũng nhắc lại cái lời của Peter Navarro, là cố vấn thương mại của Tổng thống Mỹ, vào ngày 5 tháng 4 có nói rằng là Việt Nam là coi như là thuộc địa của Trung Quốc, cũng như Việt Nam là cái nơi mà coi như là Trung Quốc tuồn hàng sang. Và cũng phải nhắc lại rằng là cái thặng dư mậu dịch giữa Việt Nam và Mỹ trong năm 2024 lên tới 123,5 tỷ đô la. Nó tăng như vậy là gấp mấy lần luôn. Từ 2017 nó chỉ có 38,3 tỷ đô la mà thôi. Như vậy là nó tăng thêm hơn 80 tỷ đô la. Trung bình là mỗi năm
trong khoảng thời gian 7 năm đó, từ 2017 tới 2024. Như vậy là mỗi năm tăng khoảng 12 tỷ. Đó. Như vậy là trong 7 năm là 82 tỷ. Từ 38,3 tỷ năm 2017 mà lên tới 123,5 tỷ năm 2024. Thì con số là con số Mỹ khó chịu. Thành thử ra Mỹ mới đòi đánh thuế nặng Việt Nam. Đó, đồng thời đánh thuế nặng Trung Quốc luôn. Nhưng mà gần đây thì Mỹ hoãn lại với Trung Quốc và cũng hoãn lại Việt Nam rồi, nhưng mà vẫn chịu cái mức 10%, riêng Trung Quốc thì bị cái mức là 30%. Đó. Thì họ tính ra đó là trong cái tháng 4 vừa rồi không đó, là Việt Nam vẫn tiếp tục xuất cảng sang Mỹ với cái con số là 12 tỷ. Trong khi đó nhập cảng của Trung Quốc là 15 tỷ. Hai con số này đều cao hết. Đó, đều cao kỷ lục. Thì nó cho thấy rằng là gì? Thế mà Việt Nam mà xuất cảng sang Mỹ tăng đó, thì là nhập cảng Trung Quốc lại tăng. Đó. Thành ra cái vấn đề này rất là khó cho Việt Nam trong cái chuyện mà ngăn chặn hàng của Trung Quốc. Và ở trong đây, cái bài viết này thì tờ New York Times có phỏng vấn một nhân vật là coi như phó chủ tịch Hiệp hội may mặc Việt Nam. Ông này là chủ tịch hội đồng quản trị của nhà máy dệt Thành Công. Thì ông có nói rằng là 60% hàng dệt của Việt Nam là đều nhập của Trung Quốc. Nếu bây giờ không cho Trung Quốc sang thì làm sao Việt Nam sản xuất được. Đó. Và cái điều Mỹ không phải chỉ đánh thuế Việt Nam để mà làm giảm thâm hụt mậu dịch không, mà họ còn muốn là Việt Nam phải ngưng, không có nhập hàng hoặc bớt nhập hàng nguyên liệu của Trung Quốc. Đó. Nhưng mà thưa anh, như tôi nói vừa rồi đó, cái ông mà phó chủ tịch hiệp hội mà may mặc Việt Nam bảo rằng là tất cả những cái đều không thể làm được. Bây giờ nếu mà ngưng nhập hàng Trung Quốc thì Việt Nam cũng mất việc làm luôn. Thành ra điều đó rất là khó. Ông đó là ông Trần Như Tùng. Ông này là phó chủ tịch hiệp hội may mặc của Việt Nam. Và anh biết đã coi như là hàng hóa may mặc của Việt Nam xuất cảng sang Mỹ rất là nhiều, đặc biệt là các công ty như Nike, Adidas, rồi các công ty khác nữa, mướn cái số công nhân rất là lớn. Thành ra cái bài viết này nó cho thấy rằng là Việt Nam có thể nói là gần như là bó tay. Mặc dù Việt Nam đã lập ra những cái nhóm công tác để ngăn chặn hàng giả, hàng xuất cảng đội lốt của Trung Quốc qua Việt Nam, rồi nghĩa là giới chức Việt Nam vừa rồi cũng làm việc với cả quan thuế của Mỹ, rồi Việt Nam đưa ra một số biện pháp vân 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 vân. Nhưng mà cái khó đó là Việt Nam vẫn không thể nào mà bỏ được là hàng hóa mà không thể nào mà gọi là không có hàng, là không có cái chất Trung Quốc trong đó, ít nhiều, không có thép, cũng có cao su, cũng có sợi vải, vân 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 vân, nói chung là đều có của Trung Quốc. Và từ cái nguyên liệu của Trung Quốc đã qua Việt Nam, và từ Việt Nam qua Mỹ. Cho nên cái bài mà của New York Times đó, mà cái tựa đó là How China, thấy không, coi như là get in the way, stand in the way of a US Vietnam trade deal, thì nó cho thấy rằng là Việt Nam rất khó. Và giống như hôm trước trên địa trình trước, cách đây 2 ngày tôi có nói với anh, là bởi vì Việt Nam với Trung Quốc là hai quốc gia phải nói là rất thân thiện, ít nhất về mặt ý thức hệ, rồi địa chính trị, rồi đủ thứ hết, mặc dù chẳng có ưa nhau gì cả, thấy không? Và họ vẫn giữ cái mối giao hảo đó, và Trung Quốc là cái đối tác quan trọng nhất của Việt Nam, cho nên Việt Nam không thể nào làm phật lòng Trung Quốc. Thành ra có thể nói rằng là bó tay. Thế bây giờ bó tay thì Việt Nam làm cái gì? Thì Việt Nam chỉ có làm một cách là mua hàng của Mỹ để mà giảm bớt thâm thủng mậu dịch. Nhưng mà vừa rồi anh thấy là các phái đoàn đi sang đó cũng mới chỉ ký những MOU, dự định sẽ mua cái là máy bay Boeing, mua khí đốt hóa lỏng, rồi vừa rồi là dự định mua cả nhà máy nguyên tử, vân vân vân. Chưa có cái gì đi vào cụ thể hết. Đó. Thì giả sử nếu có đi vào cụ thể chăng nữa, cộng luôn nếu mà trong tương lai mà có mua máy bay F-16 chăng nữa đó, thì nó cũng chỉ tầm 10 tỷ, mười mấy tỷ, chứ không có nhiều. 123,5 tỷ mà anh giảm xuống rất là khó. Thành ra cái đó là cái phía Việt Nam họ đang cố gắng họ làm. Đó, làm tới đâu thay tới đó. Thì bây giờ họ có một cách thứ ba, đó là làm hài lòng ông Trump. Làm hài lòng ông Trump thì phải nói là như thế này. Tờ báo New York Times ngày hôm nay họ cũng đăng một cái bài về vấn đề gọi là ông Trump coi như có thể nói là cái người mà tổng thống lợi dụng cái chức vụ của mình để mà kiếm tiền nhiều nhất trong lịch sử của Mỹ từ trước tới giờ. Chưa có tổng thống nào mà như ông ấy đó. Quý vị phải nên nhớ, anh phải nên nhớ, ông Trump đang làm tổng thống và ông vẫn trông coi cái doanh nghiệp của ông. Ông chưa lấy tên ra khỏi doanh nghiệp của ông, mặc dù để cho mấy người con coi, nhưng mà ông vẫn kiếm lời trong doanh nghiệp của ông. Đó, trong thời gian qua coi như là các cái thương vụ của ông đều dính dáng, tức là trong cái vai trò tổng thống của ông, người ta phải làm cho ông hài lòng.
để rồi trong cái chung nó có cái riêng. Mặc dù tòa chốt nói là ông Trump mới là ông giàu lắm, không có làm gì đó, nhưng mà rõ ràng từ chiếc phốp cho thấy là ông giàu thêm. Hồi trước có 3.8 tỷ, bây giờ ông là 5.2 tỷ rồi tài sản của ông. Tức là gì? Ông sử dụng cái chức tổng thống của ông để mà làm những việc có lợi gia đình ông. Điều đó là ai cũng thấy hết. Có điều là bây giờ Đảng Cộng Hòa đều nằm trong tay ông, tất cả đều nằm trong tay, không ai dám làm gì cả. Thì cái chuyện nước Mỹ mình không nói, nhưng mà cái chuyện ông Trump lợi dụng chức vụ của mình để mà làm lợi gia đình mình là có. Đó. Thế chính vì cái chỗ đó Việt Nam đi cái con đường đó. Đó. Thì đi con đường nó bằng cách nào? Việt Nam cho Trump Organization, tức là công ty của ông Trump, mở sân golf ở Hưng Yên, chúng ta biết rồi, trị giá $1,5 tỷ. Đó. Và dự trù sẽ hoàn thành vào cuối năm 2027 để kịp cho cái hội nghị thượng đỉnh APEC mà Việt Nam sẽ đăng cai ở Phú Quốc. Đó. Thì tôi nghĩ là đến năm đó có nhiều phần là ông Trump sẽ đi đến Hưng Yên để mà khai trương cái chỗ này. Đó. Thế thì bây giờ đó, trở lại với cái bài báo mà front page của New York Times, thì họ mới nói là họ phân tích là tại sao Việt Nam lại mau chóng duyệt cái dự án này. Thế bây giờ mình phải đi lại cái dự án này nó đi như thế nào, nó đi như thế nào, xuất phát từ đâu ra. Đó. Thì ở đây tờ báo New York Times cũng nêu rõ cái xuất phát nó như thế nào. Là nó xuất phát từ hai người Mỹ, hai người là cựu chiến binh Mỹ, cựu chiến binh mà không phải cựu chiến binh Việt Nam, cựu chiến binh người Iraq. Một ông tên là Billy Burgell 45 tuổi, một ông tên là David Lewis 47 tuổi. Hai ông này đều hồi xưa có lính ở Iraq, sau đó qua Việt Nam mở những công ty gọi là tư vấn về làm ăn bình thường thôi. Thì họ mới quen với lại là ông Đặng Thành Tâm, bây giờ là chủ tịch tập đoàn Kinh Bắc. Và rồi trong đó cái một ông Berzo, ông quen với lại ông Eric Trump. Thì vào tháng Giêng 2024, hai ông này với lại ông Đặng Thành Tâm gặp nhau ở khách sạn Melia ở Hà Nội vào tháng Giêng 2024. Thì lúc đó hai ông này mới hỏi ông Đặng Thành Tâm làm quen, xong mới nói là muốn làm ăn, mở sân golf. Thế thì ông Đặng Thành Tâm mới hỏi là có quen ai không, thì ông Berzo mới nói là quen Eric. Thế là liên lạc với ông Eric Trump, tức là người con trai thứ nhì của ông Trump. Đến tháng 7 năm ngoái, ông Đặng Thành Tâm và hai ông này bay qua Mỹ đến Trump Tower ở New York và gặp ông Eric Trump bàn bạc xong đến ngày 24 tháng 9 năm ngoái, nhân cái lúc mà ông Tô Lâm đi dự đại hội đồng Liên Hợp Quốc trong vai trò tổng bí thư chủ tịch nước, thì hôm đó ông Đặng Thành Tâm đã đến trở lại Trump Tower gặp ông Eric Trump. Và hôm đó ông Donald Trump đang lúc tranh cử tổng thống, đã tạm dừng cái cuộc tranh cử và trở lại Trump Tower và gặp hai người này và ký cái bản ghi nhớ, là cái hình ông Trump ngồi giữa, ông Eric Trump ngồi bên tay phải ông Trump và ông Đặng Thành Tâm ngồi bên trái ông Trump. Và tin của anh Derek Phạm nửa vòng trái đất cho biết là hôm đó cũng gặp cả ông Tô Lâm luôn, nhưng mà không có thông báo, không có lên hình, không công khai, không công khai. Đó, tức là họ gặp nhau ở Trump Tower là ngày 24 tháng 9 năm 2004. Thì sau khi mà gặp như vậy xong đó, thì đến tháng 10 2004, Trump Organization cử phái đoàn sang và thông báo là muốn đầu tư vào dự án ở Hưng Yên. Thấy không? Thì đến tháng 3 2025, Trump Organization bắt đầu nộp dự án cho chính phủ. Thì đến ngày 15 tháng 5, ông Trần Hồng Hà là Phó Thủ tướng duyệt cái dự án này. Đến ngày rồi bây giờ mình tạm ngưng đến đó. Trước ngày 15 tháng 5 đó thì nó có những chuyện xảy ra sau đây. Là khi mà nộp cái dự án này cho Hưng Yên đó, thì là ông Phạm Minh Chính cũng đã đề nghị tỉnh Hưng Yên và các bộ nghiên cứu trợ giúp để thành lập cái dự án này. Thì vào ngày sau khi nộp như vậy đó, thì Hưng Yên đó, vào ngày 20 tháng 3 đó, thì ông Trần Quốc Văn, anh có văn bản anh gửi lên cho bà con coi luôn. Ông Trần Quốc Văn đây, chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, có viết một cái thông báo dài gửi cho thủ tướng và các bộ đó. Vâng, dài sau 6 khi trang. đưa ra dài 6 trang.
Thì trong đó ông này có nói như thế này nè, cái phần đề xuất đề nghị ông có nói rõ nè, nếu mà triển khai dự án này theo đúng thủ tục hiện hành đó, sẽ phải tuần tự thực hiện từ khâu lập trình và duyệt quy hoạch chung, sau đó mới đến lập và trình duyệt quy hoạch phân khu. Như vậy nếu tính từ thời điểm Ủy ban tỉnh Hưng Yên phê duyệt nhiệm vụ lập quy hoạch chung tại quyết định số rồi đó vào ngày 4 tháng 3 2025, thì trong điều kiện thuận lợi nhất đó thì phải sau 98 ngày, tức là đến ngày 12 tháng 6 năm 2025 mới phê duyệt được quy hoạch chung. Sau đó lại phải mất thêm 50 ngày nữa đến ngày 2 tháng 8 để hoàn thiện nhiệm vụ lập quy hoạch phân khu, rồi mất thêm 98 ngày nữa đến ngày 10 tháng 11 mới phê duyệt được quy hoạch phân khu làm cơ sở để triển khai các bước tiếp theo. Tức là trung bình là mất từ 2 tới 4 năm đó, 4 năm mới xong đó. Thì ở đây đúng ra đó là nó phải đi qua các cái thủ tục khảo sát môi trường, vấn đề bờ biển, vấn đề biên giới, quốc phòng, an ninh quốc gia, đủ các thủ tục hết thì nó mất thời gian. Thế là Ủy ban tỉnh Hưng Yên mới đề nghị là đốt giai đoạn luôn đó. Thứ nhất này, đề nghị di chuyển đường dây điện 220 kV này ở cái tuyến Thường Tín với Kim Động đó, ở Hưng Yên đi ra chỗ khác đó, đại khái như vậy. Rồi trong khuôn viên có cái gì để nói chung mà không cần làm theo thủ tục, cứ thế mà làm thôi đó. Và như vậy là đề nghị là làm liền. Và trong văn bản này ông Văn có nói là phải tạo điều kiện cho tập đoàn Trump Organization để làm cái này đó, để mà đẩy cái gọi là kinh tế Hưng Yên đi lên, cũng như là gia tăng quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Hoa Kỳ và cá nhân Tổng thống Trump. Trong này cái văn bản ông Trần Quốc Văn có viết như thế đó. Đây này, do vậy nếu đề xuất áp dụng hình thức chỉ định nhà thầu tư trong trường hợp gì đó đây, theo yêu cầu quy định của pháp luật về đấu thầu nhằm thực hiện nhiệm vụ chính trị và đối ngoại giữa hai quốc gia Việt Nam và Hoa Kỳ, nếu được Thủ tướng Chính phủ chấp thuận triển khai theo kiến nghị trên, sẽ rút ngắn thời gian thực hiện dự án được ít nhất khoảng 4 tháng so với quy định hiện hành, hoàn thành trong 2 năm tới tháng 3 2007 để phục vụ dịp APEC 2007, trở thành sân góp hàng đầu Việt Nam và là địa điểm góp danh tiếng toàn cầu. Nếu tỉnh Hưng Yên được áp dụng các chính sách đặc thù như trên, sẽ đảm bảo được tiến độ triển khai khởi công dự án vào đầu tháng 5 2025 và là cơ sở để ông Eric Trump, con trai Tổng thống Trump, báo cáo Tổng thống Trump về việc sang Việt Nam và dự lễ khởi công dự kiến vào ngày 1 tháng 5 2025 đó. Tỉnh Hưng Yên kính đề nghị Thủ tướng Chính phủ xem xét và quyết định. Thì văn bản này cũng được gửi cho các nơi, chẳng hạn như Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, Bộ Ngoại giao, Thường trực Tỉnh ủy, Chủ tịch và các phó chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, lãnh đạo văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh đó, nói chung là gửi hết đó. Như vậy là tỉnh Hưng Yên duyệt cái này rất là nhanh đó. Thì trong đó anh có để ý đó là họ nói rằng là làm cái này cho nhanh là bởi vì ông Eric Trump chỉ có thể qua Việt Nam Vâng. trong cái thời điểm vừa rồi thôi. Nhưng mà anh có để ý là cái văn bản này gửi ra là ngày bao nhiêu? 20 tháng 3. 20 tháng 3. Nhưng mà đặc biệt anh thấy ở phần cuối cùng của trang gần cuối đó, trang cuối cùng phần gần cuối, nếu tỉnh Hưng Yên được áp dụng các chính sách đặc thù như trên, sẽ đảm bảo được tiến độ triển khai khởi công dự án vào đầu tháng 5 2025 và dự kiến 1 tháng 5 khởi công. Như vậy là lễ khởi công đã bị trì hoãn. Trì hoãn gần 1 tháng, hơn 3 tuần đây, hơn 3 tuần. Như vậy thì cái nhìn của anh như thế nào? Ở trong bài báo của New York Times có nói là bởi cái thời khóa biểu của ông Eric Trump, cái thời khóa biểu của ông Eric Trump thì anh thành ra là không kịp đó, cho nên là phải làm theo cái thời khóa biểu đó. Và trong bài báo này cũng nói luôn là chỉ trong vòng có 5 ngày, anh nên nhớ ngày 21 là ngày động thổ đúng không? Thì ở trong bài báo nói là chỉ có trong vòng có 5 ngày thôi, họ cho xe ủi xuống, ủi san bằng hết, dựng lều này kia làm để cho kịp ông Eric Trump. Anh nên nhớ Eric Trump là chỉ ở Việt Nam 2 ngày thôi, 21 là ở Hưng Yên, 22 là vào Sài Gòn, nhớ không? Trước đó 1 ngày thì có cái ông phó chủ tịch của Trump Organization thì có vào Sài Gòn gặp ông Võ Văn Hoan là phó chủ tịch của Ủy ban nhân dân thành phố đó, nhưng mà ông đó không phải là người quyết định, ông Eric Trump là người quyết định đó. Bây giờ trở lại cái chuyện hồi nãy tôi nói là ngày như vậy đó, là ngày 15 tháng 5 ông Trần Hồng Hà đã duyệt rồi, anh thấy chưa? Như vậy tôi nói hồi tháng 3 nộp dự án đúng không? Đến 20 tháng 3 đó là tỉnh Hưng Yên đề xuất, đúng chưa?
Sau đó thì đến 15 tháng 5 là ông Trần Hồng Hà duyệt. Đó. Thì chúng ta thấy là những cái đây là thời điểm rất quan trọng. Là 16 tháng 5 đó, tức là một ngày sau đó, thì là ông Nguyễn Hồng Diên, trưởng phái đoàn đàm phán Việt Nam và là Bộ trưởng Bộ Công Thương, gặp ông Jamieson Greer, đại diện thương mại của Mỹ ở đảo Jeju ở Nam Hàn, nhân dịp dự hội nghị các bộ trưởng thương mại của khối ASEAN. Đó là vòng đàm phán đầu tiên. Đó. Rồi đến ngày 21 tháng 5, tức là sau khi Nguyễn Hồng Diên đi về, đúng không? 5 ngày sau động thổ, anh thấy chưa? Ngày 16 tháng 5 là ngày ông Diên gặp ông Greer. Thì là sau khi gặp xong đó thì là Hưng Yên bắt đầu cho nghĩa là san bằng. Đúng chưa? Bởi vì 5 ngày sau là động thổ mà, có đúng không? Cho san bằng dựng lèo liền, ngay lập tức liền, trong vòng 5 ngày là làm xong luôn. Đó. Thì 5 ngày sau là ngày 21 là động thổ. Thì ngày 22 á, là ông Diên lúc đó đang ở Mỹ, gặp ông Howard Lutnick, Bộ trưởng Thương mại của Mỹ, vòng đàm phán thứ hai. Thấy chưa? Đây là những cái mà chuyện nó xảy ra ở đây, để ý tờ New York Times họ nêu ra này. Tức là Việt Nam đẩy mạnh cái chuyện duyệt cái dự án này, bỏ qua tất cả những cái mà thủ tục mà ngay cả các công ty trong nước phải trải qua nha. Nước ngoài là không kể, ngay cả các công ty trong nước phải trải qua những thủ tục này. Nhưng mà Việt Nam đã coi như là đốt giai đoạn luôn. Trong vòng có 3 tháng duyệt luôn. Thấy không? Đó là một điểm thứ nhất. Điểm thứ hai á, là qua những gì báo New York Times trình bày và qua những gì mình nhìn đó, mình thấy là gì? Những chuyện này đi song song với nhau. Thấy không? Chuyện nghĩa là động thổ ở Hưng Yên nó đi gần như song song với chuyện Việt Nam đàm phán với phía Mỹ. Đó là vấn đề người ta mới nói. Như tôi nói hồi nãy, tức là gì? Cách thứ nhất là Việt Nam chặn Trung Quốc, chặn không được. Cách thứ hai là giảm thâm thủng mậu dịch, làm chưa xong. Thì cách thứ ba Việt Nam đi là vô cái cách gọi là gì? Mà nhà báo ông Frank Snap, cái người mà cựu nhân viên CIA của Mỹ ở Việt Nam đó, đã từng nói đây là một hình thức hối lộ. Mà cái này nó hối lộ thật. Lát chúng ta sẽ nói tại sao gọi là hối lộ. Thế thì bây giờ trở lại với bài báo của New York Times mà đăng fanpage ngày hôm nay, thì cái phóng viên mà Damien Cave đó, ông mới kể lại đó là hôm đó ở chỗ đó là người dân đó không được lại gần, bị công an chặn từ xa, không được lại gần cái lễ động thổ. Và họ có phỏng vấn một số người dân, thì dân ở đó cho biết rằng là chính quyền có đưa giấy đến bắt họ ký là sẽ coi như là giải tỏa khu vực này và sẽ được đền bù. Họ biết rằng là cái đền bù sẽ không thể nào bằng cái mà họ muốn, và lại họ sẽ phải rời đi, thay đổi cuộc sống của họ. Chẳng hạn như họ phỏng vấn ông Lê Văn Chương, ông bảo bây giờ đất ở đây nhà tôi là 5 đời, mồ mả cha ông tôi ở đây bây giờ phải dẹp hết, mà tôi không có cách nào hết, bắt buộc tôi phải ký. Và một số người dân bảo thôi rồi, sắp tới đây là họ có tiền họ vào, họ muốn làm gì họ làm, họ đưa chúng tôi đi, không biết chúng tôi bồi thường chúng tôi đi về đâu. Đó là cái lo ngại của họ. Đó. Thì cái chuyện đó là cái chuyện chúng ta biết ở Việt Nam là xảy ra rất là thường. Bởi vì theo luật Việt Nam đó thì là nhân dân làm chủ đất đai chứ không phải cá nhân làm chủ, nhà nước quản lý. Thành ra nhà nước lấy đất, dân thì lấy thôi. Đền bù thì đền bù theo giá nào nó tùy nhà nước thôi, không có chống cự được, không làm gì được. Trước đây có những vụ Đồng Tâm, vụ ông gì ông Kênh ở Hà Nội, cuối cùng không đi về đâu cả. Mà Việt Nam trong vấn đề mà là dân oan đất là nhiều lắm. Nghĩa là các văn phòng phía Nam, phía Bắc là lúc nào ngày nào có những người là dân oan lên khiếu nại đất đai mà được không hề. Bởi luật Việt Nam nó là như thế rồi. Nó khác với ở các nước khác. Các nước khác ví dụ như ở Mỹ, ở Thái Lan đâu là người dân họ làm chủ của miếng đất, nhà nước không được quyền xía vô. Còn ở Việt Nam nó lại khác. Việt Nam không phải làm chủ, người dân không làm chủ miếng đất, mà chỉ làm chủ cái quyền sở hữu đất, quyền sử dụng đất mà thôi. Đó, cho nên cái lỗ hổng chỗ đó. Đó. Thế thì bây giờ là Việt Nam lấy luôn cái một phần 7 cái xã ở huyện Khoai Châu để làm chuyện này. Đó, câu chuyện là như vậy. Thì cái này đó, theo như New York Times mà họ tính toán đó, là Việt Nam đang đánh liều cú này, chơi liều cú này. Vâng. Bởi vì các nước khác đó sẽ không làm được cái chuyện này, ông Trump sẽ không làm được chuyện này.
Với các nước khác thì anh không thể vào anh lấy đất của dân mà anh đi làm dự án. Bởi các nước khác đó thì người dân làm quyền sở hữu miếng đất đó, nhà nước không đụng vô. Còn Việt Nam thì người dân chỉ làm quyền sở hữu cái quyền sử dụng đất thôi. Cho nên là ông Trump ông muốn chỗ nào thì Việt Nam cho chỗ đó thôi, đúng chưa? Đó. Thì các nước khác không làm được thì Việt Nam làm được. Đó là cái điểm đặc biệt. Cái điểm nữa đó là ở đây đó là như tôi nói nãy đó, Việt Nam làm cái hành động này theo các nhà quan sát đó, nó gọi là chơi một cánh bài, một cánh bạc, nghĩa là hên xui. May ra đó thì thuyết phục được ông Trump hạ thuế được. Đó. Đây trên màn hình quý vị thấy cái ông Lê Văn Chương nó mồ mả nó đại khái như vậy. Thì cái này không chắc là ông Trump có thay đổi, bởi vì trước đây khi mà đồng ý để cho mở cái sân golf ở Hưng Yên đó, từ hồi tháng 10 xin tháng 3 duyệt mà tháng 4 ông vẫn quất 46%. Kỳ này thì không biết có được hay không, chưa biết, mà lát tôi sẽ chứng minh cái chuyện này là Việt Nam có hy vọng. Đó. Rồi một cái điểm nữa mà theo tờ New York Times phân tích đó, khi mà làm cái việc này đó thì có thể ông Tô Lâm rất thành công nếu mà ông Trump hạ thuế. Nhưng ngược lại thì ông Trump lại ông Tô Lâm lại gửi ra một thông điệp là gì? Cái chương trình mà cái đốt lò của ông nó không có đúng, bởi vì đây nó là hình thức hối lộ. Mặc dù đây hối lộ cấp quốc gia, có thể có người lập luận rằng là ở trong nước Việt Nam có thể có những người lập luận là nếu mà theo cái trường phái mà real politics ấy, Việt Nam có quyền hối lộ làm miễn làm sao có lợi cho đất nước Việt Nam, đúng không? Theo chính sách cái chuyện là không gì sai hết. Tôi biết tôi hối lộ đó, nhưng mà để giảm thuế để dân tôi không khổ. Chứ nếu bây giờ tăng thuế lên cả bao nhiêu ngàn, cả mấy chục ngàn, cả trăm ngàn công nhân mất việc làm, thành ra tôi sẵn sàng tôi làm. Nhưng mà đối với phương Tây đó, người ta nhìn vô, người ta cho cái này không được, bởi vì ở nước khác thì không làm được. Tại nước khác anh không thể lấy đất của dân làm chuyện đó được, đúng không? Còn ở Việt Nam thì đất không phải của dân, mà anh lấy cái quyền sử dụng đất của họ đó. Thành ra đối với phương Tây đó, nước ngoài đó, họ cho đây là hành động không thể chấp nhận. Thì như vậy nó sẽ làm mất uy tín của ông Tô Lâm. Cái người bảo tôi sẽ tiếp tục đốt lò, tôi sẽ là cải tiến cái môi trường làm ăn, nghĩa là đàng hoàng này kia các thứ, không có những cái chuyện mà băng đảng này kia, giống như vừa rồi ông đưa ra gọi là cái cải tổ, gọi là cái chương trình gọi là bộ tứ trụ cột, 4 nghị quyết mà nọ. Tôi nói chuyện với anh đã nghị quyết 57 này, 59 này, 66, 68 này, đổi mới về cơ chế, thể chế này kia, làm ăn để không có tình trạng gọi là băng đảng với nhau. Nhưng mà trong chuyện này thì ông lại là theo phương Tây nhìn, theo nước ngoài nhìn là băng đảng, là hối lộ. Nhưng mà có thể trong nước họ nhìn cái này là chính sách ngoại giao chúng tôi đó. Cái đó là cái điểm gây tranh cãi ở trong chuyện này, đó là cái điểm gây tranh cãi, nó là như vậy đó thưa anh. Vâng, và trong khi đó thì cái phiên bản mà ở trên báo điện tử của The New York Times đó, thưa quý vị, thì họ giật cái tít là tại sao Việt Nam vượt qua mọi khuôn khổ để xây cái dự án này của ông Trump. Đó, như vậy có nghĩa là người Mỹ rất là bất ngờ về cái cách Việt Nam hành xử. Thì ở đây đó, tôi thấy cái cuộc phỏng vấn giữa nhà báo mà viết cái bài này cùng với một người phụ nữ và phóng viên phụ nữ nữ ở bên New York Times đó, thì có nói chuyện với nhau là có vẻ như là đây là cái ông Trump mang về cái lợi ích cá nhân cho gia đình của ông ấy, rồi Việt Nam đang đánh một canh bạc lên cả ông Trump và cả Hoa Kỳ. Anh nghĩ sao thưa anh? Vâng, điều đó đúng. Như tôi nói hồi nãy, nhưng mà canh bạc này á, cả hai cái người bên báo áo New York Times họ nói là chưa chắc có thành công, coi như là một cái, họ gọi là một canh bạc hên xui. Vâng. Bởi vì ông Trump á là cái người á mà cũng khó đoán. Anh nên nhớ ông Tim Cook, tổng giám đốc của Apple, đi xuống tận Mar-a-Lago tặng cho $1 triệu vào quý tranh cử của ông, quý cái lễ đăng quang của ông. Vậy mà hôm rồi ông đòi quất 25% thuế của điện thoại iPhone. Bây giờ Tim Cook là đang vào đầu bứt tai rồi, mình đã chi $1 triệu rồi mà vẫn còn như thế. Đó, giống như trường hợp Việt Nam, thấy không? Mặc dù chưa duyệt, đã duyệt cái sân golf rồi, mà rồi vẫn nghĩa là bị. Đó, nhưng mà Việt Nam vẫn tiếp tục làm, và cái động thổ nó cho thấy là rồi, cái động thổ này là gần như chắc chắn khó thay đổi, đúng không? Trừ khi có một chuyện gì đó
nay mai chẳng hạn như dân Hưng Yên họ làm rùm beng ở biểu tình này kia dữ dội này kia, nhưng mà tôi nghĩ là chắc Việt Nam họ đã chuẩn bị nó rồi, thành ra cái dự án này khó mà lùi lại. Thế thì bây giờ Việt Nam đấy, tại sao họ nhanh chóng làm chuyện này? Bởi vì họ hy vọng là lấy lòng được ông Trump. Bởi vì ông Trump là trong cái chung nó có cái riêng, ông trong cái vai trò tổng thống ép Việt Nam 46% thuế, bù lại Việt Nam làm lợi cho ông qua cái dự án Sơn Góp. Thì người dân Việt Nam, người dân huyện Khoái Châu, 7 cái xã Khoái Châu bị thiệt hại. Thôi thì coi những giống như là liệt sĩ hy sinh vì đại cuộc. Đó, có thể có người nói như thế. Ở một khía cạnh khác thì bảo rõ ràng là hiếp dân lành để lấy đất cho gia đình ông Trump. Nhưng mà cũng có thể có người nói ô cái này là đại cuộc. Thôi thì quý vị bị thiệt như vậy, coi như nay mai quý vị coi giống như là có công cách. Mặc dù không ai nói ra, nhưng mà đó là cái tư duy của Việt Nam. Thế thì Việt Nam liệu có thành công trong cái chuyến này không? Mình chầu với tiên hết mình không biết. Tại vì đây là Việt Nam chơi canh bạc giống như vé số, có thể trúng có thể không trúng. Nhưng mà qua những cái mà gần đây đó thì có thể Việt Nam thành công trong chuyện này. Tôi nói anh nghe 46%, chỉ cần xuống cỡ 30%, ít nhất xuống 30% cũng đỡ rồi, nó xuống 1/3. Còn xuống được như 25% hay 20% thì tốt. Còn 0% là không có rồi. Mà nếu xuống được như vậy á, là ông Tô Lâm có thể tuyên bố chiến thắng. Tôi mất một miếng đất ở huyện Khoái Châu, nhưng mà tôi hạ được 15%, 16% thuế. Thấy không? Cái đó quan trọng ghê lắm. Tại sao tôi nói như vậy? Bởi vì ông Trump gần đây đó là ông lộ liễu cái chuyện tiền bạc chi cho ông, là ông coi như ưu ái liền. Tôi kể 2 trường hợp thôi. Thứ nhất là ông tỷ phú Jeff Bezos, chủ công ty Amazon. Ông là chủ tờ báo New York, tờ báo Washington Post luôn. Trong nhiệm kỳ đầu đó là ông Trump ông ghét cái tờ báo Washington Post lắm. Tối ngày cứ chỉ trích ông không à. Ông trả thù bằng cách là gì? Ông không cho công ty Amazon được cái hợp đồng mấy tỷ đô la của Bộ Quốc phòng. Anh nên nhớ là ông Jeff Bezos ông có cả một công ty về vũ trụ đấy nha. Hủy không cho hợp đồng, mất mấy tỷ đô la. Nhiệm kỳ thứ nhì này của ông Trump, ông Jeff Bezos đổi liền, ra lệnh cho tờ Washington Post không được ủng hộ bà Kamala Harris trong cuộc bầu cử vừa rồi. Và rồi kêu gọi cái ban biên tập của Washington Post phải thay đổi, đến độ một số người chủ bút, những người chủ biên trong tờ Washington Post từ chức luôn, lấy lòng Trump. Và mới đây ông Jeff Bezos xuống Malago bỏ ra 28 triệu đô la để quảng bá cho một cái phim về bà Melania Trump, vợ ông Trump. Đó, bây giờ ông Trump êm liền. Bây giờ không có lộn xộn với Jeff Bezos, là vui vẻ với ông Jeff Bezos. Tiến cái báo chí họ đăng lên này, báo chí họ đăng đấy. Trường hợp thứ hai, Qatar, một quốc gia mà hồi nhiệm kỳ đầu ông Trump từng nói là hỗ trợ khủng bố, tài trợ khủng bố. Thấy không? Không thể chấp nhận, chửi kinh hoàng luôn. Nhưng bây giờ tặng cho chiếc máy bay Air Force One, tặng cho Bộ Quốc phòng để cho ông Trump đi. Mà sau khi ông Trump hết nhiệm kỳ, ông Trump nó đưa về thư viện của ông Trump có quyền sử dụng. Thì ông Trump vừa rồi đã đi thăm Qatar và bây giờ rất là vui vẻ và có một số hợp đồng làm ăn với nó. Ông Trump là như thế. Bây giờ không gọi Qatar là nước hỗ trợ tài trợ khủng bố, nó nhận quà Qatar luôn. Jeff Bezos bây giờ là ngon lành. Đó là tôi kể 2 trường hợp thôi, còn nhiều trường hợp khác nữa. Đó. Thì bây giờ Việt Nam đó, khi mà mở cái dự án Sơn Góp ở tại Hưng Yên chỉ giá 1,5 tỷ đô la đó, mình chưa biết là ở trong đó họ làm ăn chia như thế nào, hùn hạp bao nhiêu mình không biết. Không loại trừ cái chuyện là có thể là Việt Nam, nếu mà này nhiều nhất là coi như tặng đất luôn. Vâng. Chính quyền Việt Nam bỏ tiền ra coi như đền bù cho dân 7 xã huyện Khoái Châu rồi đi tặng miếng đất luôn. Thậm chí là nhiều người còn nghi ngờ là xây free luôn. Nghĩ sao? Đó, mình không biết được, bởi vì những cái này nó không công khai.
Thì Tại đó vì là một cách. bây giờ thật sự đi, bây giờ chúng ta không có bằng chứng nhưng Dạ. chúng ta có quyền soi và nghi ngờ. Có quyền chứ, có Bây quyền. giờ đó anh cứ thử làm một cái con số, cái dự án này tổng dự án bao nhiêu và so với GDP Việt Nam nếu bị ảnh hưởng là anh sẽ thấy nó cái nào quan trọng hơn. Xin mời anh. Đúng rồi. Thì đó tôi nói như 46% đó là người ta nói là Việt Nam giảm GDP từ 2 chấm tới 3 chấm. Từ 2% tới 3%. Thì tính như GDP Việt Nam đó, nếu năm nay mà đạt 500 tỷ đó là anh mất từ 10 đến 15 tỷ. Thấy chưa? Thành ra cái chuyện anh nói là có thể không những là save free mà có thể thêm tiền vô luôn không chừng. Chuyện đó mình không biết, bởi vì những cái này bí mật. Mà cái chuyện đó đó là người ta nghi là đúng là bởi vì ông Trump là như thế. Đấy, tôi vừa mới trình bày anh một số trường hợp. Ông Jeff Bezos bỏ 28 triệu ra để quảng bá cái phim cho bà vợ. Vâng. Đó. Rồi Qatar tặng máy bay. Rồi còn nhiều cái thương vụ khác nữa. Mà ông Trump á, là ông gia đình ông sống nhờ những cái thương vụ sân góp, khách sạn và khu nghỉ dưỡng ở khắp thế giới. Vừa rồi ở Indonesia anh biết không, ông mở cái việc bị hủy rồi đó, bị hủy đó. Tại vì Indonesia đó là nó không phải như Việt Nam, nó là cái xã hội dân chủ, anh không thể làm giống như Việt Nam được. Việt Nam là coi như đảng quyết hết, không ai có quyền nói gì cả, bởi vì đảng quyết định, và cái này là quyền lợi đất nước, chúng ta cứ làm rồi dân bị gì tính sau. Như tôi nói nãy giờ, dân có bị ngược đãi, dân có bị mất đất hay bị trả rẻ chút xíu chẳng nữa đó, cũng chẳng sao, coi như là hy sinh vì đại cuộc. Tờ New York Times có nói vào ngày 21 tháng 5 đó, ông Thủ tướng Phạm Minh Chính trong cái phát biểu đó, theo quan sát của phóng viên Damon Cave đó, thì ông này ông nói là ông Phạm Minh Chính hôm đó hơi lo lắng. Thì ông có nói là hy vọng đền bù thỏa đáng cho bà con để bà con có cuộc sống tốt hơn hiện nay. Đó là lời ông Phạm Minh Chính nói, theo như tại bài báo tờ New York Times đề cập, mà ông phóng viên Damon Cave có mặt ở đó và ông nói, tức là ông quan sát ở mặt ông Chính hơi lo lắng. Nhưng mà đó là cái chuyện người dân. Bây giờ trở lại cái chuyện Việt Nam thì anh thấy đó, coi như Việt Nam có 3 cái cách để mà làm cho Mỹ không trừng phạt Việt Nam, thì Việt Nam chỉ làm được 2 cách thôi. Đó là giảm thâm thủng mậu dịch bằng cách là mua hàng của Mỹ, mà bây giờ mua không thể một sớm một chiều mà mua được, thấy không? Cái đường thứ 3 Việt Nam bây giờ đi theo cái kiểu này, kiểu gọi là hối lộ. Hối lộ đây, hối lộ theo ý tốt, theo nghĩa tốt, hối lộ vì quyền lợi quốc gia đó, cho gia đình ông Trump. Thấy chưa? Thì như tôi nói đó, theo hai phóng viên New York Times, hoặc là cái này không chắc bảo đảm hay không, nhưng mà Việt Nam vẫn đánh cái canh bạc này. Và còn theo tôi nhìn là Việt Nam có thể đánh canh bạc này thắng, mà thắng bao nhiêu thì mình chưa biết, bởi vì qua cái chuyện ông Jeff Bezos và Qatar và những trường hợp khác mà tôi biết, ông Trump mới có lợi với gia đình ông làm. Bởi vì đến bây giờ ông Trump vẫn còn kiếm tiền nhờ chức vụ tổng thống. Hồi nhiệm kỳ đầu anh nhớ đó là ông mở Trump International Hotel ở gần Tòa Bạch Ốc, hầu hết tất cả phái đoàn mà được ông tiếp là đều ngủ ở khách sạn buổi tối đấy. Bây giờ khách sạn nó trả lại rồi, dẹp rồi, không làm nữa. Hồi xưa là ông mướn cái chỗ đó của bưu điện Hoa Kỳ, lập thành khách sạn hạng sang đó. Rồi các phái đoàn mà vô thời ông gặp là thường book tối ngủ đó. Không loại trừ cái chuyện là trong đó gửi danh sách ông này bà kia tối nay ngủ đây đã, hay là đã đặt phòng ở đây rồi thì mai tổng thống tiếp tới. Chuyện này ở Mỹ rất là bình thường. Nó là một hình thức gọi là hối lộ công khai đó. Thì đó, câu chuyện là như vậy thưa anh. Vâng, ở chiều Việt Nam anh nghĩ sao về cái nước đi rất là táo bạo này, bởi vì người ta chắc chắn sẽ đặt cái câu hỏi là liệu trước đây đó, những đời Tổng Bí thư trước đây liệu có dám chơi bạo, lộ liễu như vậy không? Nó đi ra ngoài cái lề lối của người cộng sản như vậy thưa anh. Thực ra thì nó có rồi chứ không phải không có đâu, nhưng chúng ta nhưng mà lần này nó lộ liễu như vậy thưa anh. Tại vì sao? Tại vì truyền thông Mỹ anh không giấu được. Hồi trước á, Việt Nam không phải là quốc gia được người ta chú ý, cho nên có thể có những thương vụ như vậy người ta không để ý. Như đầu chương trình tôi nói với anh, Việt Nam bây giờ là quốc gia quan trọng ở trong vùng Đông Nam Á, và là cái nước mà bị đánh nặng, một trong những nước bị đánh thuế nặng nhất, cho nên người ta chú ý. Tôi bảo bây giờ 46% làm sao mà anh giữ thuyết đây, anh đàm phán như thế nào đây, cho người ta thắc mắc. Cả thế giới thì chú ý, người ta coi Việt Nam giờ đàm phán như thế nào. Và điểm thứ 3 nữa là người ta biết Việt Nam đứng giữa hai
cái gọi là anh bự đang đánh nhau là Trung Quốc và Hoa Kỳ. Anh nhớ nãy tôi nói không, Mỹ chỉ biết là gì, tôi không phải chỉ muốn anh giảm bớt thâm hụt mậu dịch, mà tôi muốn anh ngăn chặn cái hàng Trung Quốc. Bởi vì nhiệm kỳ đầu ông Trump ông đã trừng phạt Trung Quốc rồi, Trung Quốc mới tuồn hàng qua Việt Nam. Chính vì vậy trong 7 năm trời Việt Nam tăng thặng dư mậu dịch của Mỹ lên 82 tỷ đô la. Con số nó đủ nói dối được, nhìn là biết ngay. Thế bây giờ ông Trump cũng đang muốn chặn cái đó. Thấy chưa? Cho nên là người ta chú ý. Vì người ta chú ý cho nên cái vụ này nó mới ra. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai, bị Việt Nam chưa bao giờ gặp cái trường hợp như vậy ở các đời tổng bí thư khác. Với lại các đời tổng bí thư khác thì chỉ lo cơm ăn áo mặc. Đang nước nghèo bây giờ đủ cơm ăn áo mặc, có nhà lầu xe hơi là vui rồi, là hạnh phúc rồi. Và cũng chưa bao giờ bị một đời tổng thống Mỹ nào dập như vậy. Đúng vậy. Tại vì trước đây đâu có thặng dư mậu dịch nhiều đâu. Bây giờ nhanh thặng dư mậu dịch quá lớn. Rồi bây giờ nhá, theo tờ The Economist hôm trước chúng ta phân tích, ông Tô Lâm lại có hoài bão là đưa đất nước vươn mình. Bởi vì đây là cơ hội cuối cùng. Bởi vì vài năm nữa, 5-10 năm nữa là dân Việt Nam già rồi. Đúng chưa? Vì những cái yếu tố đó nó làm cho Việt Nam phản ứng quá nhanh. Và khi quá nhanh như vậy thì thế giới thấy lạ. Đúng chưa? Đang gì đâu mà dự án nộp có 3 tháng là duyệt rồi. Tất cả các nhà kinh tế người ta đều ngạc nhiên là bảo làm gì có cái chuyện mà quá lẻ như vậy, có một dự án cả 1,5 tỷ đô la như thế. Anh thấy không? Thông thường mất từ 2 đến 4 năm. Nó phải qua bao nhiêu cái bộ, qua bao nhiêu cái cơ quan, về môi trường, về an ninh, về đủ thứ hết. Rồi coi ở đây trước đây sẽ đã có dự án gì, phải bỏ dự án nó như thế nào, làm rất là chóng vánh. Đâm ra người ta chú ý. Thì khi anh làm chóng vánh như vậy đó, người ta ngửi được liền. Có chuyện không bình thường. Đúng chưa? Đúng chưa? Bình thường á, đúng không? Tôi rủ anh đi ăn phở, anh bảo thôi, nay tôi chưa đủ tiền, mấy ngày nữa đủ tiền, 3 ngày nữa gồm đủ tiền tôi đi ăn phở với anh. Ok, 3 ngày. Lần sau tôi rủ anh bảo anh biết rồi đó, tôi chỉ phải 3 ngày tôi mới để dành tiền đi ăn với anh. Lần thứ 3 thì tôi rủ anh bảo đi liền. Rồi em direct này đi ăn phở, bảo đi liền, mà tôi ngạc nhiên mà cha này ở sau này thường phải 3 ngày chắc mới có đủ tiền đi ăn phở, bao nhiêu nay chắc có tiền liền. Là tôi quyền nghi anh ăn trộm, ăn cắp của ai, có đúng không? Hoặc đánh trúng số, hoặc là anh lượm được tiền của ai, tôi không biết, nhưng mà tôi nghi liền. Đúng chưa? Bình thường 3 ngày anh mới đi ăn phở với tôi được. Hôm nay tôi rủ cái, tôi nghĩ là chắc anh sẽ nói 3 ngày nữa đi. Đi luôn, trời ơi, tôi ngạc nhiên liền. Thì khi tôi ngạc nhiên về tôi quyền nghi ngờ. Nghi ngờ ở đây nó nhiều cái, mà thường nghi ngờ nó là gì? Cái nghĩa đen, cái nghĩa xấu nhiều hơn là cái nghĩa tốt đó. Nhưng mà đó là cách nhìn của phương Tây. Giờ mình phải nhìn lại Việt Nam. Việt Nam không còn cách nào hết này, không còn cách nào khác. Việt Nam đánh cái lá bài này có liều mạng lắm, chứ phải không đâu. Ông Tô Lâm bị mang tiếng người dân, nhất là ngay quê Hương Yên của ông. Anh thử tưởng tượng nay mai những người dân Khoái Châu mà họ không được đền bù thỏa đáng, họ hận cuộc đời của họ, mồ mả cha ông của họ, mùa màng các thứ bị dẹp hết, họ phải đi đến các cái chung cư họ ở, họ sẽ hận cái ông mà tổng bí thư cùng quê hương của mình như thế nào. Nhưng ông Tô Lâm ông không còn cái đường nào khác. Tại sao không làm ở nơi khác mà làm Hưng Yên? Bởi vì chúng ta cũng hiểu rằng gì, ông Tô Lâm chắc chắn ảnh hưởng của ông ở tỉnh Hưng Yên rất lớn. Ông nói gì là chắc chắn là tỉnh ủy đã phải nghe. Và cái hồi nãy mà ông Văn ký đó vào ngày 20 tháng 3 là chắc chắn là phải có cái sự tác động của ai đó từ trên. Cho nên là chỉ viết cái ra và kiến nghị thôi. Ở các tỉnh khác có khi ông Tô Lâm làm không được. Thấy không? Và ông cũng hy vọng là nếu cái này thành công đó, thì nay mai đó ông cũng được tiếng vang với lại người dân Hưng Yên của ông. Còn nếu mà thất bại, tức là vẫn làm ở đó nhưng mà thuế không giảm, là coi như thất bại với Việt Nam, thì cái này đánh cái ván cờ nó cũng rất là nguy hiểm. Nhưng mà như tôi nói đó, ông còn cách nào khác hết. Không thể chặn hàng Trung Quốc. Chặn hàng Trung Quốc sẽ làm Trung Quốc khó chịu. Đồng thời chặn hàng Trung Quốc thì Việt Nam cũng ăn mày luôn. Bởi vì nguyên liệu Trung Quốc là giúp đỡ Việt Nam sản xuất. Về bề mặt, ông Tùng, phó chủ tịch nghiệp đoàn Hiệp hội may mặc nói là 60%
nguyên liệu nhập từ Trung Quốc. Còn bây giờ mua hàng để mà giảm thâm dụng mậu dịch, mua hàng thường thì nó ít giá quá, cái giá trị nó ít quá, anh không giảm thâm dụng mậu dịch nhiều. Mua hàng nóng quá thì kẹt ở Trung Quốc. Hàng nóng thì nó mau giảm thâm dụng mậu dịch hơn, tại nó mắc hơn, đúng không? Nhưng mà hàng nóng lại phức tạp. Hàng nóng không những là Trung Quốc mà còn ngay cả Mỹ nữa. Mỹ Bộ Ngoại giao đồng ý bán, chưa chắc Quốc hội đồng ý cho bán nữa. Mà các cái cuộc đàm phán nó kéo dài cũng lâu lắm anh ơi. Thành ra nó làm không kịp. Thì bây giờ chơi cú này. Ở một mức nào đó nếu mà nhìn xa, người ta thấy ông Tô Lâm là gì? Tôi lấy cái tỉnh quê nhà tôi ra, tôi đánh vào canh bạc này luôn. Tôi đánh vào canh bạc này luôn. Vâng, The New York Times đã nói như vậy đó. Vâng. Đó. Rồi anh phải để ý này là hồi nãy tôi có nói đó, là cái điểm quan trọng nữa đó. Như bài báo New York Times bảo tại sao Việt Nam làm này nhanh chóng như thế, là bởi vì làm cùng lúc với đang đàm phán. Anh thấy không? Tôi xin nhắc lại, tháng 10 2024 Trump Organization tuyên bố là thông báo sẽ mở dự án. Đến tháng 3 nộp đơn cho dự án. Đến tháng 5 ông Trần Hồng Hà duyệt, 15 tháng 5. 16 tháng 5 thì Nguyễn Hồng Diên đàm phán với ông Jameson Greer ở bên Nam Hàn. 5 ngày sau động thổ, Eric Trump qua động thổ. 1 ngày sau 22 tháng 5 ông Nguyễn Hồng Diên gặp ông Howard Lutnick, Bộ trưởng Thương mại. Anh thấy chưa? Vòng 2, đàm phán vòng 2. Anh thấy chưa? Cái dự án này được làm nhanh ở trong cái lúc đang đàm phán. Và tại sao Việt Nam phải làm như thế này? Và không có cách nào khác, bởi sao? Nhớ hôm trước tôi có nói với anh, ông Trump lúc mà ở các tiểu vương quốc Ả Rập hồi thứ 6 tuần trước nữa, vâng, ông đã hâm. Không kịp thời gian. Vâng, ông đã hâm rồi. Ông bảo bây giờ không kịp thời gian để mà đàm phán với 150 quốc gia. Trong khi trước đó ông bảo là tôi sẽ đàm phán với 150 quốc gia. Thì tôi vẫn nói ông này thuộc lại là nhổ ra liếm lại là vậy. Nghe là hơi nặng nề, hơi xúc phạm, nhưng mà cái chuyện đó đúng luôn. Ông Trump nhổ ra liếm lại. Ông bảo tôi sẽ đàm phán, thì bảo tôi không đàm phán. Thành ra tôi sẽ giữ mức ngày đó tôi sẽ báo cho anh mức thuế thôi. Rồi ngày 2 ngày sau là ngày chủ nhật đó, ông Howard Lutnick, Bộ trưởng Thương mại, lên đài CNN nói là gì? Nếu mà các anh mà đàm phán không có nghiêm túc là chúng tôi giữ nguyên thế như cũ. Thì anh thấy hôm trước là hai vòng đàm phán của Việt Nam với Mỹ đó, đã có tiến triển chưa? Gần như chưa có gì cả. Anh thấy không? Và một ở đây ở Jeju mình không biết nói gì, báo chí trong nước chỉ đăng rất là hời hợt. Hai bên đồng ý là nhất quán với nhau và khen ngợi, là thông báo với nhau, nhất trí với nhau và hai bên khen ngợi với nhau. Rồi xong. Sau đó phái đoàn của ông Cao Anh Tuấn, Thứ trưởng Tài chính, đi với 100 doanh gia sang Mỹ. Cái đó không phải đi đàm phán mà đi mua hàng. Nghe không? Qua cũng gặp ông Greer, rồi gặp cả ông phụ tá Bộ trưởng Tài chính Robert Carot. Và ông Robert Carot nói thẳng liền, hàng Trung Quốc với lại cái chuyện thâm dụng mậu dịch của anh là chúng tôi quan tâm ghê lắm. Rồi đến ông Nguyễn Hồng Diên sang gặp ông Howard Lutnick. Anh thấy đó, cũng chưa thấy đăng cái gì gọi là mới mẻ hết. Cũng vẫn là hai bên đồng ý với nhau, trao đổi hai bên, nghĩa là không để bên này thiệt hại và đồng cảm với nhau. Các nguồn tin chia sẻ với tôi là vẫn còn đang rất là rén thôi. Đó. Rồi bây giờ hẹn là tháng 6 gặp lại. Anh thấy chưa? Do đó anh nhìn cái tiến độ mà đàm phán rất là khó khăn. Cho nên cuối cùng Việt Nam phải làm nhanh cái vụ này. Và đây là cái lá bài cuối cùng của Việt Nam. Hy vọng ông Trump tỏ lòng từ bi, bớt được thuế. Thì cái này mình phải nói rõ là rất khổ cho Việt Nam. Nước nhỏ bị nước lớn nó ép. Anh thấy không? Không có tổng thống nào đi ép như vậy. Dùng cái trò đó, khoan thuế để ép người ta, ép những nước nhỏ hơn mình. Việt Nam bị rơi vào hoàn cảnh đó. Các nước khác, các tổng thống khác ta không làm như thế. Ông Trump làm như vậy đâm ra Việt Nam bị kẹt. Chưa bao giờ có tổng thống Mỹ nào chơi lấy cái trò mà tăng thuế ra để mà rồi làm lợi cho gia đình mình. Cái đó là rõ ràng như thế. Đó, tôi kể câu chuyện cho ông Jeff Bezos với lại Qatar.
Đó là những cái câu chuyện mà tờ báo New York Times nêu ra. Như vậy là chúng ta thấy là gì? Tóm lại là gì? Đây là canh bạc cuối cùng mà ông Tô Lâm trong vai trò Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam đánh cũng khá là liều mạng, nhưng mà có thể thắng, nhưng mà thắng bao nhiêu mình chưa biết. Đó, bởi vì ông Trump này ông cũng ham tiền lắm. Nhiều người bảo ôm này ông giàu rồi, ông đâu cần tiền. Nó nói phép, ông vẫn lượm tiền. Ở cái nón bán 20 mấy chục đồng vẫn lượm tiền mà, bán từ cái nón nữa mà. Đó, bây giờ rồi nào là làm đồng crypto nè, đồng meme nè, kiếm mấy trăm triệu đô la vừa rồi. Đó, ông vẫn kiếm tiền. Thành ra đó, trong chuyện này nếu mà mình nhìn bức tranh nó rộng hơn đó, Việt Nam xui mà có cái may. Anh biết may ở chỗ nào không? Nếu không phải là ông Trump, nếu mà cục đánh thuế như vậy mà không phải là ông, bây giờ nói không phải ông Trump thì không đúng, bởi vì không phải ông Trump sẽ không làm chuyện này ở Việt Nam. Nhưng bây giờ đã làm rồi, mà nếu không phải là ông Trump thì Việt Nam khó là đàm phán được lắm, khó lòng đi cái cửa hối lộ được lắm. Tại vì các tổng thống khác họ sẽ không làm cái chuyện mà đến lưng yên xin mở sân góp như thế, đúng không? Và nếu anh xin cái này đã giảm thuế đó, là nó phải qua cả tổng thống, quốc hội, đủ thứ, anh vận động nhiều lắm. Anh để ý trên chương trình này tôi với anh đã nhiều lần nói là người ta góp ý là Việt Nam trong tương lai phải đi vận động. Việt Nam không quen vận động nữa, phải vận động các nhà lập pháp, các cơ quan này kia. Vừa rồi Nguyễn Hồng Diên đi thì có gặp ông Ted Cruz, rồi ông thượng nghị sĩ Steve Daines của Montana, gặp một vài vị thượng nghị sĩ, nhưng mà không ăn thua lết, bởi vì bây giờ ăn thua hết là ông Trump chứ không phải những người đó. Thì cái may của Việt Nam đó chỉ cần đi một cửa thôi. Chứ nếu bình thường không phải ông Trump, anh phải đi 3 cửa. Anh phải qua tổng thống này, qua quốc hội này, và quốc hội có thượng viện, hạ viện này, anh mới vận động được. Còn cái này là không cần, chỉ một mình ông Trump là ông vui là được rồi, ông có lợi là được rồi. Nó giống như các cái công ty lớn, các tập đoàn lớn, tại sao họ thích vô đầu tư Việt Nam anh biết không? Tại Việt Nam chế độ độc đảng, mà với quyền lực của ông Tô Lâm bây giờ họ chỉ cần gì đàm phán với ông Tô Lâm là xong, không cần ai. Các nước khác thì anh phải qua thủ tướng, qua tổng thống, qua quốc hội lôi thôi. Việt Nam không cần, chúng tôi chỉ cần qua cái người mà quyền lực nhất là xong. Người đó đồng ý là xong. Đó, trường hợp như là sân góp mình thấy nè, không có Tô Lâm sức mấy làm được, mà ông Tô Lâm giờ quyết bố ông nào dám cãi. Thì ngược lại, Việt Nam cũng may mắn là chỉ cần đàm phán với một mình ông Trump thôi, không cần phải nhiều người khác. Nghe không? Đó, nó có cái hay ở chỗ đó, chứ không nếu mình nhìn cách tích cực. Tức là gì? Các công ty lớn, đại công ty lớn họ rất thích làm ăn ở các nước độc tài, độc đảng, bởi vì họ chỉ đó tiếp xúc với một cửa thôi. Còn các nước dân chủ tiếp xúc nhiều cửa lắm. Rồi nào đó để môi trường, các thứ không, an ninh. Tôi nói anh nhá, bình thường một cái dự án khác đó, mà sân góp của người khác đó, vào Hưng Yên đó, chắc phải 4 năm mới xong. Vâng, người phóng viên đó nói là 4 năm trung bình. Dạ, nó phải qua nhiều cái cửa ải đó, như ông chủ tịch của Hưng Yên ông bảo đó, mỗi một cái là 98 ngày. Mỗi một cái là 98 ngày, 60 ngày đại khái như vậy. Ông Trần Quốc Văn ông viết trong đây rõ ràng, mà đó là mới cái sơ sơ thôi đó nha. Rồi anh phải trình qua Bộ Quốc phòng nữa, có vấn đề an ninh như thế nào nữa, Bộ Công an nữa, Bộ Ngoại giao nữa. Đó, những cái bộ, 3 cái bộ Quốc phòng, Công an, Ngoại giao. Anh nên nhớ nha, anh nhớ trước đây chúng ta nói chương trình này là một số người ta phản là có một số dự án đầu tư Việt Nam đó, Bộ Ngoại giao, Bộ Công an duyệt, Quốc phòng không duyệt là không được. Quốc phòng bảo không, cái này an ninh không được. Còn vụ này là không anh nào dám nói gì hết, bởi vì trong 3 tháng mà duyệt rồi thì thưa anh là sao mấy bộ cái gì được. Đây là một cái duyệt phải 98 ngày. Đó, thì qua đó nó cho thấy là gì? Các quốc gia, các đại công ty, các tập đoàn lớn trên thế giới họ rất thích làm ăn ở các nước độc tài, độc đảng. Ngoài cái chuyện nó ổn định chính trị, ổn định chế độ, cái vấn đề đàm phán rất là dễ, chỉ đi một cửa thôi. Ngược lại ở các quốc gia mà dân chủ như Mỹ thì anh phải đi nhiều cửa, khó lắm. Rồi nhiều khi quyền lợi xung khắc với nhau. Nhưng hiện nay ở Mỹ đó, mặc dù quốc gia dân chủ mà chỉ cần một cửa, đó cửa Donald Trump là xong. Thấy không? Và đó là điều Việt Nam đang làm. Thế cũng may ở Việt Nam chứ không phải là xui. Câu chuyện là vậy thôi anh.
Trước khi quay trở lại với Việt Nam và ông Tô Lâm đó thì thưa quý vị, người ta nói là hình ảnh nó thay 1.000 lời nói, thưa quý vị, bằng 1.000 lời nói. Thì quý vị thấy là trên trang bìa, trang nhất báo giấy ngày hôm nay đó, báo giấy nhật báo The New York Times đăng cái bài này ngay trên phần đầu của cái trang nhất, thưa quý vị. Nhưng mà quý vị để ý đó, hình ảnh là một cái vùng đầm lầy, có những thanh niên đang cởi trần, đang tắm ở cái đầm lầy này. Trong khi đó, thì quý vị thấy là hình này cũng có ở trong cái phiên bản báo điện tử. Vì sao tôi quan tâm, tôi sẽ hỏi anh, tôi cho khán giả thấy đã. Đây, quý vị thấy đấy. Nói chung, mô tả hình ảnh cho thấy là một vùng rất là nghèo, không phải là trung tâm của thủ đô. Đó, quý vị thấy đây. Đây. Rồi, thưa anh, có hay không thông điệp The New York Times muốn cho thấy, cái người đọc cho thấy là đến một đất nước nghèo như thế này, khu vực nghèo như thế này mà Trump cũng không tha, cũng cắn hàng cho bằng được. Anh nghĩ sao? Có hay không thôi? Chuyện đó chuyện bình thường, ông Trump ông là một tranh gia. Nhưng mà tại sao họ lại chụp những hình ảnh một cái vùng nghèo khổ như vậy đó? Okay. Ở trong này anh để ý đó, họ có phỏng vấn một số người, họ cho thấy là những người này sẽ bị thiệt hại. Đền bù đất ở Việt Nam trước giờ không bao giờ, gần như không bao giờ thỏa đáng, đều có những người bị thiệt hại. Vâng, vừa rồi có một khán giả nói là để mà giải tỏa cái khu vực này cũng không phải dễ đó. Một cái Biết, khu vực nhưng mà lớn tôi như nghĩ vậy. là Vâng. họ quyết là họ sẽ làm. Họ quyết là họ sẽ làm. Tôi nghĩ là Việt Nam đó, ông Tô Lâm đã chuẩn bị cái chuyện này rồi. Sẽ khó lòng xảy ra những vụ như Đồng Tâm hay vụ Lê Đình Kình. Họ đã rút kinh nghiệm rồi. Anh nhớ không? Chính quyền trong tay họ mà, công an trong tay họ, tất cả mọi cái. Và rồi đó, cũng có thể là ông Tô Lâm cho người đi xuống những vùng này để cho thấy rằng bây giờ đây là cái lá bài cuối cùng của người con Hưng Yên. Quý vị phải đồng ý. Bởi vì sao chứ anh? Dân ở đây đó, anh thấy trong bài New York Times phỏng vấn đó, thì họ nói như vậy, nhưng mà họ không phản ứng mạnh lắm, mà họ có vẻ giống như nếu mà cái này thành công thì họ cũng tự hào là con tổng bí thư người Hưng Yên chúng tôi lên thế này, nó mới ra được cái dự án thế này, cũng tự hào đó. Nhưng mà trong đây rõ ràng là sẽ có một số người dân cuộc sống họ bị thay đổi, họ sẽ phải đào mồ đào mả rồi đi chỗ khác ở, rồi vườn tược của họ bao nhiêu đời vì họ sẽ phải bỏ, họ sẽ khó khăn khổ sau này. Nhưng mà tôi nói anh nghe, cái tâm lý người Việt Nam mình tội lắm. Sẽ có những người sẽ không chống đối và họ tự hào là ông Trump xây sân góp khách sạn ở ngay đất quê mình. Đó là tâm lý của người Việt Nam, anh hiểu không? Họ rất thích Mỹ, mặc dù chửi Mỹ rất thích, và bây giờ vẫn rất còn một đại bộ phận dân chúng Việt Nam ủng hộ ông Donald Trump. Anh có nhớ hôm trước tôi nói anh không? Cái tờ VN Express trước ngày bầu cử 78% dân Việt Nam ủng hộ ông Trump. Sau khi ông Trump đánh thuế 46%, có một số người phản ứng ghét ông Trump, nhưng mà đại đa số giờ vẫn còn ủng hộ ông Trump. Thành ra cái này đó, nó do là chính quyền đẩy người ta vô cái thế đó, rồi cái lòng người ta không thích ông Trump nữa. Thành ra tôi nghĩ là sẽ không có phản ứng gì hết. Mặc dù tờ báo New York Times đưa hình ảnh này ra, cho thấy là đời sống người nông dân sẽ bị thay đổi. Bao nhiêu đời của người ta nay mai vô ở những ga bạc mân này kia, rồi không biết làm gì sống, cầm mớ tiền rồi biết kinh doanh cái gì, mà không phải nghề người ta quen nữa. Trong khi người ta làm nông, làm vườn, trồng cây, người ta quen bao nhiêu đời. Nhưng mà rồi sao? Cuối cùng cũng phải chịu thôi. Thì cũng đó là lỗi tại người Việt Nam. Người Việt Nam nghĩ là ông Trump sẽ chống Trung Quốc, mê ông Trump. Thì bây giờ chống thì chống vậy chứ cũng ok. Ở đây là hai yếu tố nên nhớ rất quan trọng, phân tích về tâm lý thôi nha. Thứ nhất là ông Tô Lâm là người Hưng Yên, họ tự hào với ông Tô Lâm làm tổng bí thư và đem cái dự án này về. Họ bị thiệt hại, nhưng mà họ cũng tự hào là ông Trump đặt một căn cứ ở tại Hưng Yên, mặc dù họ không nói ra. Bởi vì đại đa số người làm vẫn ủng hộ ông Trump cơ mà. Ông Trump có lợi thế cho nó.
Tôi nói anh nghe là anh chờ đi, 2007 mà xong, ông Trump mà về khai trương nhân dịp APEC 2007, bảo đảm anh người ta đổ ra đường, dân Hưng Yên sẽ tự hào, giống như tự hào quá Việt Nam ơi. Tôi bảo đảm với anh luôn. Tội nghiệp người ta lắm, người ta chỉ biết như vậy thôi. Câu chuyện nghe rất là đáng lòng, nhưng mà thật sự nó là như vậy. Thật sự nó là như vậy. Ở những quốc gia mà phát triển về kinh tế nhưng chưa phát triển về tư duy, rất dễ bị người ta bịp bợm trong những cái trò đó. Nói ra nghe rất là đau lòng, nghe rất là bổ bả, sẽ có những người không đồng ý với tôi, nhưng quý vị nghĩ đi, đó là sự thật. Tôi kể một câu chuyện nó hơi ra ngoài chỉ để bà con mình hiểu. Ngày xưa tôi học tôi nhớ có một hoàng tử của Đan Mạch, em biết không? Hoàng tử Na Uy, xin lỗi, hoàng tử Na Uy đến cái trường tôi học đó, gặp sinh viên Mỹ, phát hiện ra ồ mày hoàng tử hả? Đi có bảo vệ, số what nó hoàng tử, có gì đâu đặc biệt. Cái hoàng tử Na Uy đó bị sốc hàng luôn. Anh chàng nói sao? Tôi ở bên châu Âu đó, tôi đi đâu mà nghe nói hoàng tử Na Uy là tôi quỳ xuống này kia, là kính nể nó sang Mỹ coi tôi không ra cái gì đó. Bởi cái suy nghĩ của người phương Tây bên châu Âu vẫn còn kính nể vua chúa. Bây giờ bên châu Âu vẫn còn một số quốc gia là có vua chúa vẫn còn. Vâng. Bên Mỹ thì lại Đan khác Mạch, rồi, Đan Mạch có hoàng tử cha mày chứ mắc mớ gì tao. Đan Mạch là vẫn còn. Vâng. Đan Mạch, Tây Ban Nha, Anh, Vâng, nhiều. Na Uy, Thụy Điển, Hà Lan, nhiều lắm, Luxembourg, đó, nhiều lắm, Monaco, vẫn còn nhiều lắm. Nhưng mà ý tôi muốn nói là gì anh thấy không? Tức là cái dân bên châu Âu đó là họ mê mệt hoàng gia, giống như dân Việt Nam. Còn bên Mỹ là dân Mỹ mà mày hoàng tử kệ mày giống như tao rồi, có gì đâu. Đó, tôi kể câu chuyện đây anh hiểu là người Việt Nam bị cái đó. Cho nên là tôi nghĩ là sẽ một số người nói là khó, tôi nghĩ là họ quyết là họ làm, tôi làm quyết là sẽ làm được rồi. Bởi vì ông Quốc lợi thế là làm ngay tại Hưng Yên, nếu làm ở tỉnh khác có thể là khó, có thể người ta chống đối. Cho nên khi mà chọn Hưng Yên là đã có ý đồ ông đó rồi. Khi mà ông Đặng Thành Tâm ông gặp ông Eric Trump, vì sao chọn Hưng Yên mình không biết, họ bàn trong như thế nào, nhưng mà nội chính chọn Hưng Yên quê hương Tô Lâm là nó gửi cái thông điệp là ai cũng hiểu hết, ông chọn ngay quê nhà của ông. Đó. Chứ ông Tô Lâm mà ông lắc đầu thì bố mười ông Đặng Thành Tâm muốn làm chẳng được. Chứ còn ông Eric Trump đâu biết chỗ nào mà ông chọn. Chưa bao giờ mà Donald Trump Organization nghĩ về chuyện mở doanh nghiệp Việt Nam, chưa bao giờ có. Bây giờ mới có, và rồi thiện thể đây tôi định làm là tháp cái tòa nhà cao tầng ở Thủ Thiêm luôn. Bởi vì sao? Chưa chắc đây là cái thị trường béo bở, nhưng mà có thể nói này vốn bỏ ít quá, đúng chưa? Bỏ ít vốn, thấy không? Lời nhiều. Bởi vì sao? Chính phủ Việt Nam coi như là tặng, có thể là tặng không miếng đất luôn. Vâng. Và không loại trừ là mai mốt cứ bút đầy vậy mà không ai vô cả, bút trả tiền đầy phòng. Vâng. Đó. Rồi. Gì chứ mà Việt Nam những nước mà ở chế độ chuyên chế, những chuyện nó rất là dễ với họ. Họ làm hết. Bởi vì Việt Nam làm gì như tôi nói anh hồi nãy đó, với nước ngoài đó họ cho ra hành động hối lộ, tham nhũng. Nhưng mà với Việt Nam có thể Việt Nam nhìn no, quyền lợi quốc gia của tôi muốn làm gì tôi làm, miễn là sao mà tôi đem lại cơm no áo ấm, công ăn việc làm cho người dân tôi thôi. Thì tôi không có cách nào khác. Tôi đã nói với anh lặp đi lặp lại nhiều lần, Việt Nam không thể chặn hàng Trung Quốc. Chặn hàng Trung Quốc là Việt Nam tự sát. Việt Nam không thể nhanh chóng làm giảm thâm dụng mậu dịch được, bởi vì nó đòi hỏi nhiều cái thủ tục. Thì bây giờ chỉ còn cách là gì? Chơi cái đường mà đi hồi lộ rồi, đi cửa sau rồi. Chỉ còn cách đó, không cách nào khác rồi. Vâng, đây là điều mà phe ta rất là quan tâm. Theo như anh đó, chuyện mà cái bài này lên trang nhất nhật báo The New York Times, báo giấy như vậy đó, nhân dân Hoa Kỳ, những người đọc cái bài này, theo như anh đó, cảm nhận của họ về Việt Nam có lợi có hại như thế nào thưa anh? Không có lợi anh. Thì tôi nói với anh, khi New York Times mà đưa này là phân page trang nhất, mà tôi mở ngoặc anh tí xíu nha.
trên trang web á, tờ báo được đọc miễn phí, anh có biết không? Nó gọi là gift article. Thông thường là báo này Thông phải thường tờ trả báo này tiền. anh mua phải anh coi phải trả tiền. Nhưng mà đây là quà tặng của tờ báo. Quà tặng của tờ báo, tặng cho độc giả đọc. Không cần đăng ký vẫn gì? xem được. Đó. Đó. Tức là về báo giấy đó họ đăng front page cho trang nhất để cho nhiều người chú ý. Còn trên mạng cho họ miễn phí, không phải trả tiền. Chứng tỏ là họ muốn cho thấy rằng là gì? Cái chính quyền Donald Trump ăn hối lộ như thế nào. Vâng. Và Việt Thì Nam bởi hối vậy lộ tôi mới nói là ăn theo ngôn ngữ trong nước là ăn bẩn đó. Đó, Ăn bẩn. thì tôi đã nói nhiều lần ông ăn bẩn lắm. Một cái nơi mà nghèo nàn như thế này mà cũng cắn hàng đó. Cỡ nào cũng cắn lên đó. Mà một phần đó là bởi vì sao? Việt Nam đưa hàng, đưa đồ ăn ra phải cắn thôi, bởi Việt Nam nhét. Tôi nói trong vụ này có thể nói là Việt Nam nhét vào miệng Trump luôn. Bởi Việt Nam không có cách nào khác hết. Vâng. Đúng không? Bởi vậy cho nên anh để ý là truyền thông trong nước hoàn toàn không nói gì về bài này. Họ không đăng bài này, họ không nhắc bài này. Mọi khi mà được New York Times đăng lên là hí hửng lắm. Đúng rồi. Thì cái này đó, đối với dân Mỹ họ nhìn vô rất tệ cho Việt Nam. Bởi vì họ không chấp nhận hối lộ. New York Times họ có ý định đó và cho thấy chính quyền Donald Trump tệ hại như thế nào, ông ăn bẩn như thế nào trong chuyện này. Mục đích của họ chỉ vậy thôi. Còn với Việt Nam thì Việt Nam thì cũng không làm gì được hết. Việt Nam tôi nói anh là bí đường này, không còn đường nào khác hết. Nhưng mà mình đứng ở giữa mình mới hiểu vấn đề. Có thể có những người lên án Việt Nam, nhưng mà nếu nhìn kỹ đó, cũng không thể lên án Việt Nam, bởi Việt Nam không có cách nào khác hết. Quyền lợi của Việt Nam bắt buộc Việt Nam phải hối lộ ông Trump. Để gì? Để hàng trăm hàng ngàn người công nhân Việt Nam không mất việc làm. Chỉ cần hy vọng ông Trump hạ thuế được bao nhiêu thì bấy nhiêu. Anh tính thì nếu mà giữ nguyên mức thuế 46% mà như ông Lunick ông hăm, hay là như ông Trump ông hăm, Việt Nam một năm là mất từ 10 đến 15 tỷ đô la. 10 đến 15 tỷ đô la nhiều lắm anh. Các nguồn tin cho biết là 28 đến 30% là sẽ ảnh hưởng nặng đến kinh tế. Đó. Thì tôi cứ nói anh cứ tính đi, bây giờ tôi nói ít nhất là giảm 2% GDP nha. 2% GDP, mà GDP Việt Nam năm 2004 là 480 tỷ. 2025 đang dự trù lên 500 tỷ. Mà nếu giảm nó là anh mất 10 tỷ thôi. Anh còn 490 tỷ à. 10 tỷ thì anh làm được biết bao nhiêu việc ở Việt Nam, tạo được biết bao nhiêu công ăn việc làm. Đó, thành ra đối với người dân Mỹ, người ta đọc cái bài báo này, người ta sẽ biết ông Trump như thế nào và sẽ rất không thích Việt Nam. Nó không có lợi. Nhưng nếu mình đứng xa một chút xíu, hoặc mình đứng ở giữa, mình đừng nhìn bằng con mắt của người Mỹ, mình nhìn con mắt ở giữa thực tế thì mình thấy là Việt Nam không có đường nào khác. Với lại như tôi nói nãy, Việt Nam là nước nhỏ bị nước lớn ép. Mà các tổng thống khác họ không ép theo kiểu đó. Ông Trump ép cách lộ liễu là bởi vì ông có quyền lợi trong đó. Còn các tổng thống khác người ta không ép như vậy là bởi vì người ta không có quyền lợi trong đó. Người ta ép qua đàm phán, qua cách nào đó. Hay là anh hứa với tôi từ từ anh giảm như thế nào. Anh thấy đàm phán mấy ngày qua không đi tới đâu. 2 vòng đàm phán chưa đi tới đâu. Bởi vì sao? Không loại trừ là các dàn đệ của ông Trump như ông Scott Bessent, ông Jameson Greer, ông Howard Lutnick, ông Peter Navarro, 4 cái ông này không loại trừ là được, chỉ thì là cứ ép tối đa cho tao, ép cho nào nó nhả đạn đó thì thôi. Anh nhớ không? Bởi vì 4 ông này là qua ông Trump đuổi, đâu dám làm khác ông Trump đâu. Đó, thành ra là mình phải hiểu là nó kẹt. Vâng. Nước nhỏ nó khổ rồi đó. Cho nên hôm trước cái chương trình hôm cách đây 2 ngày tôi nói với anh, cái tờ The Economist nó bảo ông Tô Lâm muốn làm sao mà vươn lên, vươn mình lên mạnh về kinh tế thì mới không bị người ta ép, không bị người ta coi thường. Việt Nam thì chưa lên tới cái tầm đó, đang mới bắt đầu, đang vươn từ từ lên thì lại bị ép. Khổ là khổ chỗ đó đấy. Vâng. Quay trở lại cái vấn đề về Việt Nam và ông Tô Lâm đó, thì khi mà anh nhắc đến cái từ ép đó, về thời gian tính anh thấy là hồi tháng 9 năm ngoái thì mới bắt đầu nói chỉ là cái dự án ở Hưng Yên thôi, cái sân góp thôi. Rồi càng lúc càng thời gian càng chạy nhanh theo tiến độ, Việt Nam coi như là bắt chân lên cổ để mà chạy.
Dạ. bằng cái chuyện mà chúng ta đã cho bà con thấy cái văn bản đưa ra rất là vội vã, chỉ có vài ngày thôi là được duyệt thông qua. Vâng. Rồi đồng thời đó, gần đến ngày ông Eric Trump qua thì lại nổ ra cái tin là khả năng có cả cái chuyện xây Trump Tower ở Dạ. Sài Gòn, ở ngay trung Dạ. tâm mà sắp tới dự kiến sẽ là trung tâm tài chính của Việt Nam đó, quốc tế Dạ. đó. Thì có vẻ là càng về sau Việt Nam càng phải chiều ông Trump hơn. Chúng ta thấy điều đó. Nhưng mà đây Vâng. cái điều mà tôi lo ngại đó, và chắc chắn không một người Việt Nam nào muốn nó xảy ra. Việt Nam chiều hết cỡ là có. Nhưng mà cái vấn đề ở đây là vẫn có người lo ngại, bởi vì người ta thấy Việt Nam chiều cỡ nào ông Trump càng ép, bởi bây giờ nó lòi thêm cái Trump Tower như vậy. Thì anh nghĩ sao? Một lần nữa quay trở lại lần trước tôi đã hỏi anh rồi. Nếu rơi vào kịch bản Việt Nam và ngay cả ông Tô Lâm, chắc chắn tình báo Mỹ không ai không biết là bây giờ không riêng gì về kinh tế mà ông Trump cần cho cá nhân của ông ấy nữa, sắp đại hội 14. Làm sao Mỹ không biết được chuyện đó? Nó rơi rất nhiều khó khăn cho Việt Nam, và ông Tô Lâm nó đang vào cái tình cảnh là phải lụy ông Trump trong cái vấn đề áp thuế xuống như vậy. Nhưng mà liệu ông Trump có tận dụng cái điều đó để càng ép nhiều hơn hay không? Đó là câu hỏi lớn, thưa anh. Ông sẽ tận dụng tối đa. Bởi vì người ta nói rằng là anh cương với Trump thì được, chứ anh lụy Trump là anh sẽ binh lủng. Đó, anh nghĩ không, sao? cương hay lụy gì cũng chết đó. Tại vì ông Trump ông quá mạnh và ông không có sợ cái gì hết. Vâng. Anh hiểu không? Làm sao ông Trump không biết là cái này có yếu tố cá nhân ông Tô Lâm nữa? Thưa anh. Chắc chắn là ông Trump biết. Chắc chắn ông Trump biết. Ông Trump không biết cũng sẽ có người nói cho ông Trump biết. Cái chuyện đó quá rõ ràng rồi. Cả thế giới này cũng biết hết. Ông Trump bây giờ ông quá mạnh, anh cương ông cũng chết, anh xỉu ông cũng chết. Thế bây giờ trong hai hoàn cảnh anh đi cái nào? Anh chỉ cương khi nào anh mạnh. Ví dụ Trung Quốc, ví dụ như ông Putin, anh thấy Tập Cận Bình không thèm nói chuyện ông Trump. Bởi kinh tế Trung Quốc cũng đâu có thua gì mấy Mỹ, đứng hàng nhì, Mỹ hạng nhất, tôi hàng nhì. Việt Nam nhỏ hơn nhiều. Cương cũng chết, xỉu cũng chết, đúng không? Đó là trường hợp Việt Nam. Thôi chọn xỉu, cương gì được. Nga, anh thấy không? Về mặt quân sự, bây giờ tôi đang chiếm đất của Ukraine, tôi không rút. Trump lên nghĩa là làm đủ trò, nói này nói kia, rồi bảo là ngưỡng mộ Putin lắm, trong vòng 24 tiếng dẹp điện thoại. Ngày hôm nay Putin không thèm nghe, tiếp tục cái là phóng kích vào Ukraine. Coi như ông Trump không làm gì được hết. Anh thấy chưa? Chỉ Trung Quốc với Nga mới cương được ông Trump. Tại vì sao? Họ không thua ông Trump về mặt quyền lực. Đất nước họ, Trung Quốc nền kinh tế lớn thứ hai thế giới, Nga bây giờ đang nắm lợi thế về quân sự bên Ukraine. Việt Nam nắm cái gì? Không có. Việt Nam trong tay không có cái gì hết. Anh cương được thì anh phải xỉu. Anh xỉu bị ép gì? Ép anh chịu nữa. Chịu đến lúc nào anh chịu không nổi nữa thôi. Thì rõ ràng như Việt Nam đang xỉu đấy. Từ sân góp. Bởi vì tôi thấy là bây giờ nó lại đẻ ra thêm một cái dự án ở Sài Gòn là tôi thấy có mùi rồi. Đó. Không, hôm nọ Reuters nói rồi, 4 dự án. Vâng. 4 cái chứ không phải là 2. Thì cái Sài Gòn mới là cái thứ nhì thôi, còn 2 cái nữa chưa biết ở đâu. Hôm trước Reuters anh nhớ không, có tiết lộ là 4 cái. Hưng Yên một cái, Sài Gòn cái, còn 2 cái nữa. Đó. Bây giờ phải lụy tối đa thì sao giờ? Sợ bây giờ cái lụy đến độ mà cái là Việt Nam cái là đưa hàng trong lấy không kịp luôn. Sợ lấy không kịp, sẽ đưa nhiều cho nổi đưa lẹ. Giống như đưa cho ổi mì, đợi cho ăn hết ổ này đưa ổ khác. Không cứ cầm 3 4 ổ đây, cầm 3 4 ổ cho ăn chưa kịp hết mà cứ đưa nhiều quá. Nó có thậm chí như vậy luôn. Không có cách nào khác anh. Nhắc lại với anh, Việt Nam là nước nhỏ, Mỹ là nước lớn, cả về mọi phương diện, kinh tế, quân sự cái gì, tất cả. Việt Nam chỉ ngon Mỹ là 4.000 năm văn hiến, Mỹ mới 200 mấy chục năm mà 4.000 năm văn hiến là đủ nấu cơm được, đúng không?
Ngoài ra không có gì hết. Anh thua anh đâu cương được, đúng không? Anh nhớ nha, ngày 4 tháng 4 ông Tô Lâm là lãnh đạo đầu tiên trên thế giới tiếp cận ông Donald Trump. Anh thấy chưa? 2 tháng 4 ông vừa tuyên bố ngày giải phóng nước Mỹ, là ngày 4 tháng 4 ông Tô Lâm nói chuyện bằng một cú điện thoại ngoài luồng. Ngoài luồng, trong luồng mình không đề cập tới. Tôi nói đang ông là lãnh tụ đầu tiên, đúng không? Cho thấy là Việt Nam đã biết là mình vô thế yếu rồi, chọn cái đường gọi là đường mềm liền. Và ngay ngày đầu tiên nói chuyện đầu tiên là offer 0% liền, anh thấy chưa? 0% thuế, anh thấy chưa? Việt Nam biết là không cương được, làm đủ mọi cách hôm bữa giờ chịu thôi. Sao giờ? Bởi vì là mình ở cái thế dưới, mình không cứng được. Và tôi tin rằng thưa anh, nếu nay mai mà mở thêm một số dự án của ông Trump ở Việt Nam, tôi không ngạc nhiên. Ông sẽ làm tối đa và ông sẽ có thể, mà anh biết trong kinh doanh đó, bây giờ như Việt Nam mà tặng cho ông nhiều dự án qua đó, ông sẽ gom tiền những người khác đầu tư vô, mang cái tên của ông, đúng chưa? Tôi không đủ tiền gì thì tôi kêu người khác gom tiền rồi tôi đứng dưới tên tôi, người ta cho, người ta vô liền, dưới tên đó người ta đầu tư liền, gì đâu. Đó thì cái chuyện là nếu mà xảy ra tôi không ngạc nhiên thưa anh. Câu hỏi cuối như vậy đó thưa anh, về cá nhân của ông Tô Lâm, Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam, anh so sánh như thế nào về cái sự uyển chuyển rất là nhanh trạng thái của Đảng Cộng sản Việt Nam với quan hệ Việt Mỹ dưới thời ông Trump đó, và so sánh cái việc này với các vị tiền nhiệm trước đây của ông Lâm, thì anh có muốn so sánh như thế nào? Thực sự nó có hai điểm ở đây. Mình phải nói là, thứ nhất phải nói là ông Tô Lâm là một người rất uyển chuyển, rất thực tế, có đầu óc đổi mới, mình phải thừa nhận chuyện đó. Cái đó rõ ràng. Đó là về chủ quan, thấy không? Ông có ước mong là đưa đất nước lên một kỷ nguyên mới, làm cho Việt Nam giàu có này kia vân vân, mà làm thực sự, chứ không phải như những người đi trước ông là chỉ nói giáo điều, thì ông này có những hành động thật sự. Qua các cái chuyện cải tổ chính quyền, qua chuyện hủy bỏ huyện này kia các cái, và qua những cái phát biểu của ông, đúng không? Và qua những cái chính sách của ông, cái đó đúng. Nhưng mình cũng phải xét về yếu tố khách quan này. Nó có yếu tố khách quan là ông rơi vào cái thời điểm mà bắt buộc ông phải làm như thế, phải nhanh như thế. Thì tôi tin là nếu ông Nguyễn Phú Trọng hay là ông nào đó trước đây mà ngồi vào cái chỗ của ông cũng sẽ phải làm như ông thôi. Bởi vì thời điểm bây giờ nó khác với cái thời Nguyễn Phú Trọng. Có điều là nếu những ông kia còn sống đó, tôi nói ví dụ Nguyễn Phú Trọng còn đó, thì không biết là có uyển chuyển như ông Tô Lâm không, chúng ta không biết, tại vì ông giờ không còn nữa. Nhưng mình phải nói là chủ quan và khách quan nó có cái đó. Tức là chủ quan Tô Lâm ông rõ ràng ông muốn làm mạnh hơn là các vị tiền nhiệm, nhưng mà cái yếu tố khách quan nó có luôn, là ông rơi vào cái thời điểm mà ông phải làm như thế. Chưa bao giờ Việt Nam bị hăm đánh thuế đến 46% như vậy. Chưa bao giờ Việt Nam có thặng dư mậu dịch con số lớn như vậy trong vòng 7 năm trời, mà thặng dư hơn 83 tỷ đô la, tăng hơn 83 tỷ, tăng hơn 82 tỷ đô la. Từ cái 38 chấm mấy mà tăng thêm 80 mấy tỷ, chưa bao giờ. Thành giờ tôi nghĩ là lãnh tụ nào ngồi vô cái ghế của Tô Lâm thì cũng sẽ phải làm giống như vậy thôi. Nhưng có điều á là làm như thế nào, có giống ông Tô Lâm hay là ít hơn hay nhiều hơn thì ta không biết. Đó, nhận xét của tôi là như vậy thưa anh. Vâng, và thưa quý vị, một lần nữa, ngày Chủ nhật 25 tháng 5 2025 theo giờ Hoa Kỳ, nhật báo The New York Times, một trong những tờ nhật báo lớn và nổi tiếng nhất nhì của Hoa Kỳ và nổi tiếng của thế giới đó, đã đăng một cái bài trên trang nhất của họ, như vị thấy, với cái hình rất to, với dòng chữ chủ đề đó là Việt Nam vội vã xẻ đất để xây khu phức hợp sân golf của ông Trump. Thì đó là nội dung chính ngày hôm nay. Nếu quý vị lần đầu tiên xem chương trình này, nhớ bấm nút đăng ký để đón xem những chương trình tiếp theo. Chúng ta sẽ còn gặp nhau những đề tài tiếp theo thưa anh. Vâng, cảm ơn Derek Phạm và cảm ơn khán giả của Ông Trước TV.